Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, tịnh chuyên diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư lý khổ đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suchedoye Erlahadi San Miao Samputo Xie. Nam mô Tát Đát Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen xue yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, all good known advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父、上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng Kiên Hoa, kính thưa sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. All right. Today is the 17th of July, 2011, in Rosemead, California, lecturing on Amitabha Sutra. What happened to the text? Did he leave? Couldn't take it, huh? He stayed up all night to read the Medicine Master Sutra. Cái ông Mỹ đó, ông thức cả đêm luôn để ông đọc cuốn kinh Dược sư tiếng Anh. Tại ông muốn sửa cái đó. So he had to go home and get some rest. He couldn't take it anymore. Mệt sức phải đi về. Okay. We are on slide 375 ở cái tấm 375 của kinh giảng Phật thuyết kinh A Di Đà. Manjushri has a verse very short but very to the point. Ngài Văn Thù Sư Lợi có một cái câu kệ nói về cái vãng sanh rất ngắn nhưng là rất có ý nghĩa. You want to translate? Do we need a microphone for that, or you want to translate privately? That's okay too. But because she's behind you, she needs translation too. Amy is so relaxed. She forgets about translation nowadays. It says, I vow at the end of my life to sever all afflictions, to see Amitabha, and be reborn unto peace and bliss Buddha land. Okay.
Thì Ngài Văn Thù Sư Lợi là vị Bồ Tát của trí huệ, đại trí huệ. Thì Ngài mới làm cái nguyện, có cái câu kệ nói rằng là nguyện lúc mà cuối cùng cuộc đời đó, nguyện ngộ chung thời, thì có thể diệt trừ hết tất cả những cái phiền não mà có thể thấy được Phật A Di Đà, và có thể được vãng sanh vào cái cõi an lạc. Okay. What's the point? Ý nghĩa là sao? Cái vị này là một cái vị rất hiểu đời, hiểu sự. This is the wisest man you can find. And he's stating that the crowning achievement of his life would be to be able to do this. Cái ngài là một cái vị có đại trí huệ, mà ngài quyết định rằng cái chuyện mà thành công lớn nhất trong cuộc đời của ngài đó, người có đại trí huệ đó là làm cái việc này. Là làm gì? Okay? He hopes that when everything comes to an end, ngài mong rằng khi tất cả mà lúc mà kết thúc của cuộc đời mình, go ahead. Did you already said the whole thing? Not yet. Oh, okay. So, 法师说这就是这是文殊求生记，他有讲说A bit louder because I can't barely hear you. 他有讲说I don't remember what you said. 愿我命终时尽除诸烦恼，面见弥陀佛，往生安乐刹。观此则发愿求生，故当务之急。So he says, regardless what I could achieve this lifetime. Ngài nói sao? Ngài nói là không cần biết tôi làm gì để xong cuộc đời này. For some of you, your crowning achievement in your lifetime may be that I have beautiful children and they're happy and so on. Or for the men, you might be thinking that I'm made a fortune and I'm my own boss and I'm self-sufficient and I'm free of diseases. Dạng như bên phụ nữ thì quý vị nói là tôi có gia đình, tôi con cái sung sướng, hạnh phúc. Người đàn ông thì có thể nghĩ là tôi là được tự chủ, được cái sự đem lại cái sự an toàn đầy đủ cho gia đình của tôi, thân không bệnh hoạn. This man here says, when it's time for me to die, the one thing that I hope is going to happen is that I will have no afflictions. Thì Ngài Bồ Tát này mới nói là khi mà tôi chết, tôi hy vọng được một chuyện nó xảy ra, là tôi không có phiền não nào hết. 所以他说，他发愿说，不像一般人是发愿是希望可能赚很多钱这样子，然后他的发愿是说，希望我命中时是没有任何烦恼的。So, what does it mean to have no affliction? Không phiền não nghĩa là sao? You have no regrets. Không có luyến tiếc gì hết. You don't miss your children. You don't miss your spouse. Quý vị không có luyến tiếc vợ chồng, không có luyến tiếc con cái. That's no affliction. Đó là không phiền não. 什么叫做没有烦恼呢？就是你没有遗憾，你不会想还挂念着你的小孩啊，或者是你的另外一半。Okay, not easy thing to do. Đó không phải là dễ làm đâu. Okay. Bây giờ trước khi chết Ngài đã bắt đầu sửa soạn để mà tới được có thể làm được như vậy rồi. He knows it's very difficult, so he's preparing for that. Okay, why is it important? Tại sao nó quan trọng? It is important because then he gets to see Amitabha Buddha. Tại Ngài nói như vậy, cái này cái nói khéo, nhắc khéo, Ngài nhắc khéo cho mình biết. Nếu quý vị mà không có phiền não,
ta sẽ gặp được Phật A Di Đà. Nó dễ dàng như vậy. 为什么这么重要呢？那它之所以重要，就是因为这样子，他就可以见阿弥陀佛。If you really have no afflictions, you will get to see Amitabha Buddha. Sự thật là như vậy. Nếu như quý vị không có một phiền não gì hết, thì quý vị sẽ gặp được Phật A Di Đà. Và quý vị sẽ vãng sanh vào cõi Tây phương cực lạc được. Then you'll be reborn to the Western Bliss Pureland yourself. 所以，如果你真的没有任何烦恼的时候，那你就可以见到阿弥陀佛，然后往生西方极乐世界。It is that simple. Nó dễ dàng, nó giản dị như vậy đó. 就这么简单。OK， 入境怎么样？你说什么？难做到。对，做不到的。最后一面的时候。OK， 可以，没问题。最后一面。对呀，见最后一面的时候，要说不见孩子，也不见那配偶的时候，可能很难做到。为什么？为什么做不到的？就是嘛，最后一面只是这么一次就完了吗？为什么？就是为什么？那么就是以後再沒有機會的意思，所以覺得難。Nói chuyện này không phải làm dễ làm mà tại vì cuối cùng á, mình sao mà không có luyến tiếc được. How is it possible? Okay. Of course, it's very difficult because your life is built upon attachment. Nó khó tại vì chúng ta là sống chúng ta là sống của chấp trước. Okay. We very attached, especially we are very attached to our family. Cái chấp trước mà rất nặng của chúng ta là chấp trước vào gia đình. Đúng không? Very attached to our family. 法师说很难，是因为我们一生都是在建立很多执着，我们都是非常执着于我们的。So the first attachment you have for most people is attachment to the family, your loved one. 所以你通常最大的这个最大的执着就是你的亲人。And then another attachment is what's going to happen to your money. 然后再来就是接下来是你的钱，你就会想说你的钱会怎么办。Rồi cái khó khăn thứ nhì là quý vị bắt đầu lo âu về cái chuyện gì xảy ra với cái tiền quý vị, của cải quý vị bây giờ. You've spent your entire life accruing it. You're not going to be able to let go that easily. Mình bỏ cuộc đời mình tích tụ cái của cải mình bỏ một cách dễ dàng như vậy được. Cả đời mình công khó, mình tạo một cái sự nghiệp, tạo một cái của cải như vậy, sao mà bỏ được? 说你花一辈子在赚钱，你不会那么容易就放手的。So Amy, have you thought about the end of your life yet? What are you going to do when the end comes? What are you going to think about? Huh? Give everything away. You throw everything away. Give It's easy for everything you away. to say right now. Okay? Give it away. She just bought an iPad 2, by the way. And she's going to throw it away. Yeah, right. No, iPad 2. Yeah, iPad 2. No, iPad 2. Cô nói, tôi hỏi cái cô nói là cô bây giờ nghĩ đến cái chuyện mà tại cô nó mới 30 tuổi thôi, hỏi cô nghĩ về cái chuyện mà lúc mà cô chết cái chuyện xảy ra. Give it away, not throw it away. Yeah, give it away. Yeah. Cô nói cái gì cô cũng bố thí hết. Tôi nói nói dễ dàng lắm. Cô mới mua cái iPad số 2. Thích dễ sợ, đi đâu cầm theo. You see her grabbing the iPad 2 everywhere she goes, you know. Yeah, and a beautiful cover now to go along with it. Yeah. 2 weeks ago it was only no cover. Now it has a nicer cover, like a lizard skin color, I think. Crocodile cover. We are so attached that by the time we leave, there are many attachments that bind us back to this world. Cái lý do
mà mình khó khăn mà vãng sanh được là tại vì lúc mình đi đó mình có nhiều cái ràng buộc quá đi, có rất nhiều cái ràng buộc về tình cảm, ràng buộc về cái vật chất. You have so many attachments about your emotions, emotional attachment about your assets. It's very difficult to undo. Okay? Next slide, 376. You see, the reason that people are able to be reborn into Western Bliss Pureland are a special group of people. They're called superior and good people. That's what the sutra says. Quý vị mà có cái tâm muốn phát tâm muốn vãng sanh này, phải hiểu như vậy này. Có một cái loại người đó mới vãng sanh được thôi, chứ không phải ai vãng sanh cũng được đâu. The truth of the matter is that only a certain group of people are able to obtain rebirth. Good and superior people. 所以说，能够往生西方极乐世界的人，是因为他们是上优越的人，跟上善的人。Có cái loại người mà có thiện căn, là người có người lành, người tốt, thì những hạng người đó thì họ được vãng sanh về Tây phương Cực Lạc. Okay? Tại sao như vậy? Tại vì những cái hạng người đó ta biết, ta có cái khả năng, có đủ phước để mà phát cái nguyện để mà vãng sanh. Why are these people called superior and good people? Because they have enough blessings to be able to realize the importance of rebirth to the Pure Land, and therefore they made a vow for rebirth. And they mean it. They're simply making a vow because they really want to, not because they're imitating someone. 因为他们知道往生西方极乐世界的重要，所以他们才发愿能够去那里。Thành ra những cái người này, người thượng thiện căn, họ người có căn cơ rất là thâm sâu, và cũng người cái bản tính rất là tốt. Thành ra họ hiểu cái sự quan trọng của cái vãng sanh, thành họ phát cái nguyện để mà vãng sanh. Thì những cái người này đó, họ sẽ được vãng sanh. Ok? Là tại vì họ có đủ cái phước để hiểu cái sự quan trọng, cái động cơ thúc đẩy là hiểu cái sự quan trọng của cái vãng sanh và lập cái nguyện để mà vãng sanh. The point here is that these people have the blessings to be able to understand the importance of rebirth. Rebirth is probably one of the best things you can have, you could do for yourself. Một cái vãng sanh là một trong những cái sự thành công quan trọng nhất mình có thể làm được. Okay. Thành họ hiểu sự quan trọng đó, họ muốn phát nguyện vãng sanh. Okay. All right. Any questions? So, who has made the vow for rebirth? Ai đã lập nguyện vãng sanh? Cho tôi coi. Raise your hand. 所以有发愿要往生西方极乐世界的人，请举手。Who has not made a vow for rebirth? 还没发愿的举手。Okay, young man, have you made a vow for rebirth yet? He doesn't know what I'm talking about, I'm pretty sure. Okay, 377, 377. What are superior roots? Sao gọi là thượng căn? These people are the good within the good. Những người thiện căn là những người thiện trong những loại người thiện. 什么是上善呢？这些人就是有善中善。Có nghĩa là họ có năm cái loại bồ đề tâm. They made a vow for Bodhi, and những người thiện căn này đã lập nguyện bồ đề, có người muốn thành Phật. Vow for Bodhi means that you want to become a Buddha. Okay. Of all the undertaking you have, the most important one is to become a Buddha. Tất cả những cái việc làm quý vị trong cuộc đời này không có gì quan trọng hơn thành Phật. This is the most difficult and the most worthwhile thing you can accomplish. Anybody can accomplish.
Sự thật là như vậy. Quý vị có tin Phật Pháp không? Tin Phật Pháp nó không quan trọng. Cuối cùng thành Phật là một cái thành công mà lớn lao nhất mình có thể có được. 意思就是说，你有发菩提心，发菩提心的意思就是你要成佛。So that's why you need to make the vow to become a Buddha or the resolve for Bodhi. Thành cái phát Bồ Đề tâm có nghĩa là mình muốn thành Phật. 所以你才需要发愿。And there are five stages. Có năm cái trình độ khác nhau về cái Bồ Đề tâm. And there are five different types of body mind. Somebody help her out, please. 所以有5种这个菩提心。According to the great Shastra. 智论里面也有讲。智论，对不起。First one, you bring forth the body mind. Thứ nhất là phát Bồ Đề tâm. 第一是发菩提心，发心菩提。Why is it important? Tại sao phát Bồ Đề tâm quan trọng? 为什么很重要呢？ It means that you've been revolving in a sea of birth and death, and you bring forth the body mind. Okay. 意思就是说你在生死中，无量生死中，轮回，然后你发菩提心。That means that this is important because when you revolve in the cycles of birth and death, you can't help but get confused. Cái này nó quan trọng, tại vì như vậy nếu quý vị còn trong luân hồi, quý vị sẽ bị maybe mê muội mà không biết mình mê muội. 很重要，是因为你在轮回中的时候，你没有办法不迷惑。And the body mind is the mind that enables you it gives you a direction of escape. Quý vị mà phát Bồ Đề tâm là một cái hướng, định một cái hướng để mà được giải thoát, để đắc được cái giải thoát, thoát khỏi cái vòng luân hồi, thoát khỏi cái sự mê muội của sanh tử. The body mind gives you a sense of direction, the opportunity to rise above the cycles of birth and death and get out of all the suffering. 所以菩提心发菩提心的话，给你一个机会，让你可以脱离这个轮回。Okay, any questions? You see, it's important because for a lot of people, they don't realize that they want to put an end to birth and death. Nên là nó quan trọng, tại vì ngụ ý là như vậy nè, là quý vị hiểu cái sự quan trọng của cái ngừng cái sanh tử, mình muốn thoát khỏi cái luân hồi. For most people, they take this life as being born and dying as a fact of life. Phần lớn những người thế gian này, người ta coi cái chuyện sanh tử là chuyện thông thường. Mình sinh, xong mình sống, xong mình chết. Mình chấp nhận cái chuyện đó. The wise one realize that we do, the cycles of birth and death is a lot of suffering. Những người mà có trí huệ, người ta biết rằng cái chuyện sanh tử là chuyện rất là khổ. Ta muốn thoát cái đó. 很重要，是因为大部分的人并不觉得他们要脱离生死。那比较有智慧的人才知道说，轮回是非常多，有非常多要受非常多的苦，所以他们想要脱离轮回。Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. It seems it doesn't sink in for a lot of people. Có nhiều người nói mà cũng không hiểu cái sự quan trọng, cái sự kiện nó quan trọng, cái ý nghĩa nó quan trọng như vậy. So number two, the number two is subduing body. Cái thứ nhì là phục bồ đề. 所以第二是伏心菩提。It means that you sever all your afflictions. Cái tâm này là cái tâm mà quý vị đã đoạn hết tất cả những cái phiền não.
意思就是断诸烦恼。Okay, meaning that you attain a peace of mind. Nói cách khác là quý vị có đắc được một cái sự an nhiên tự tại, không bị phiền não nó quấy nhiễu. You are no longer afflicted by your afflictions. 所以peace of mind， 所以你不会再被你的烦恼，就是烦恼，被你的烦恼。Thank you. And in terms of practice, you can recite the Buddha's name. You can recite if you have some kung fu, you recite Buddha's name and you suspend your afflictions. Nếu quý vị tu mà tới có tu niệm Phật tới một cái trình độ nào đó, quý vị niệm Phật là những cái phiền não nó ngừng lại. 而实行的方式就是念佛名号，那你的烦恼自己就会消灭。Okay, this is important because you need this. Now we're referring. Number one is we have an aspiration. Thứ nhất, trình độ thứ nhất là mình muốn có cái khuynh hướng, mình muốn thoát, mình muốn ngừng lại cái đau khổ này, mình muốn cái khổ sở này. You have the aspiration to end suffering. That's number one. Thứ nhất là mình muốn ngừng cái sự luẩn quẩn này. Okay, mình thoát không được. Mình cứ kẹt hoài, mình không biết mình kẹt. Mình cứ tưởng mình hay, tưởng là mình có tự chủ. See what happens? Number one is that the realization that we've been cycling in this sea of birth and death endlessly. We have no way to get out. And the way to get out is Buddhahood. Ta mới biết là trong quá khứ mình đã từng luân hồi rồi. Mình cứ kẹt cái vòng luân hồi, sanh tử hoài mình không biết. Mình cứ kẹt ở trong đó. Bây giờ mình phát giác là nó có một cách thoát. Là mình phát cái hướng là muốn thoát bằng cách là mình muốn thành Phật. Okay? Cái đó phải có phước lắm mới hiểu cái sự quan trọng phải thoát. Phải muốn thoát mới thoát được. The important thing is that you have to realize you want to get out. You don't want to get out, you will keep on cycling in birth and death. Nếu quý vị không muốn thoát ra khỏi, quý vị vẫn tiếp tục như thường. Như trước. Nothing is changed. If you don't want to get out, nothing is changed. 所以说，法师说，第一点就是你要有这个想法，就是你想要脱离。那你如果不想要脱离的话，你就会一直轮回。那你要脱离的话，你才会发菩提心，才有機會可以脱離。And then once you decide you want to get out, so khi mà quý vị đã quyết định muốn thoát ra rồi, okay, then you have to do something to get out, okay. Muốn thoát ra phải làm cái gì mới thoát được. Thì một cái phương pháp làm là tu. One way to do about it is you cultivate, and one way to cultivate is to recite the Buddha's name. Mình muốn thoát ra mình phải tu mình phải niệm Phật. Một cách tu là mình niệm Phật, okay. Thì quý vị niệm Phật hoài tới một lúc nào đó thì quý vị có cái công phu niệm Phật. Rồi cái công phu nó cho phép quý vị nó đoạn phiền não, tạm thời nó đoạn phiền não. Đó là cái công phu niệm Phật của mình. Okay. Thành ra đừng có nghĩ là mình niệm Phật là mình niệm Phật khơi. Niệm Phật á, nếu niệm Phật mà đúng á, thì tới lúc nào đó mình có đủ công phu để nó đoạn được cái phiền não của mình. Mình có tạm thời sung sướng. Mình có một cái vị cái khoái lạc ở trong tu hành ở đó. Bởi vì người ta mới niệm Phật, chứ không phải nói niệm Phật khơi khơi đâu. 所以你一旦决定要脱离的时候呢，你修行，你就有方法，就是你修行。那修行其中一个方法就是念佛名号。Okay, and next level, trình độ thứ nhì, trình độ thứ ba. Next level is that now you have the clear mind body. Cái trình độ thứ ba là minh tâm bồ đề. Nghĩa là sao? Vì quý vị có cái công phu niệm Phật, tâm nó lắng xuống. What happens is you cultivate. Let's say you recite the Buddha's name to the point where now your mind is still. Tâm mình nó bớt bị dao động, tâm mình không bị phiền não nữa. Okay. So your mind is clear, you're no longer afflicted. For example, someone insults you, you're not afflicted. You're not angry. Người ta chửi mình không có giận. Okay?
cái đó là không có phiền não. 再接下来就是到明心菩提的阶段，所以表示说你的心是不会被打扰的。And you continue, quý vị tiếp tục tu, cứ tiếp tục cái công phu càng ngày nó càng cao, thì lúc nào đó một ngày tới trình độ thứ 3 là quý vị bỗng nhiên phát cái huệ ra. Now we're talking about wisdom. Number 3 is wisdom. Number 2 is samadhi. Cái thứ nhì là định lực. Quý vị có cái nhập định thành quý vị ngừng cái phiền não. 所以这个阶段的就是你有智慧。那在前面那个第二是你有定，你有三昧。Cái thứ 3 là khi quý vị có cái định lực rồi thì bỗng nhiên tới trường hợp thứ 3 là quý vị ở trong định lâu đủ lâu thì tự động nó phát một cái huệ, bỗng nhiên có cái sự hiểu biết. Okay. The third phase is that since you're in number 2, you're in samadhi, you stay in samadhi long enough and something happens, something magical happens. Ở trong khi mà quý vị có định lực đủ lâu thì bỗng nhiên một cái chuyện huyền diệu nó xảy ra, bỗng nhiên quý vị hiểu, trí huệ nó mở ra. Okay. Tự nhiên nó mở ra, quý vị không cần làm gì hết. You don't have to do anything. Your mind naturally understands by itself. Okay? Understands what? 你不用做任何事情，到这个时候你的心里面自然就会了解什么呢？Understands that everything arises from the mind. Cái huệ này hiểu rằng là cái tất cả mọi sự kiện trong thế gian này nó từ tâm nó tạo ra, từ cái tâm mình nó tạo ra hết. Everything is conceived, created from your mind. 所以这时候你就了解说 一切为心造。一切为心造。Có nghĩa rằng cái tâm mình khi nó ác nó tạo ra chuyện ác. In other words, let me put it in simple words for you. If your mind is bad, then bad things happen to you. Nói một cách thiết thực, nếu cái tâm quý vị mà ác thì chuyện ác nó xảy ra cho quý vị. 所以当你的心是不正是不好的时候，不好的事情就会发生在你身上。If your mind is anchored on goodness, nếu cái tâm quý vị mà nó trụ trên cái thiện thì chuyện tốt nó xảy ra cho quý vị. Then if your mind is anchored on goodness, then good things happen to you. 所以说，如果你的心是向善的话，那好的事情就会发生在你身上。Bad things will dissipate. Cái tâm mà mình tốt thì những cái chuyện nó xấu bây giờ từ từ nó tản mát. 坏事自然就会被消灭。Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? And that is the beginning of your being to understand the true mark of things. 所以这就是当你开始了解这个实相的时候。Cái đó là cái bước đầu để quý vị thấy được cái chân tướng của mọi sự. Any questions? I think all of you are lost. Có vẻ ai cũng có vẻ lạc lõng tới nơi rồi. Question, yes. Câu hỏi đi. Yeah. Dạ thưa thầy. Nãy giờ thầy giảng thì thầy cũng nói đúng là con cũng hơi lost. Có những điều này con muốn hỏi thầy là khi mà mình muốn thoát cái phiền não đó, phần nhiều con nghĩ là tại vì mình cuộc sống của mình trải qua cái gì nó khổ thì mình muốn thoát. Thì thầy nói rằng là mình phát nguyện là mình đến cái cõi vãng sanh. Nhưng mà làm sao mình biết được ở cái chỗ đó nó cũng không có phiền não thầy? Con như là ý con muốn nói là ví dụ mình đang ở trong một cái nhà nó đang có nó xào xáo này nọ, mình nhìn ở cái nhà bên kia mình thấy nó tốt đẹp hơn.
cái mình phát nguyện là mình làm sao mà mình thoát qua tới cái nhà đó, nhưng mà khi mình tới đó thì cũng có thể nó có những cái điều mà mình chưa biết trước. Lúc mình tới đó mà so the question he asked is that okay, so I realize I want to get out because I'm unhappy right now, I'm afflicted right now, but what makes how can I be sure that when I go to Pureland I have no more afflictions? Yeah. So and then the second part, following the continuing the same line of reasoning. So if we just said that everything is created from the mind alone, I'm use the example of the mind creating good and the mind creating evil, then does a good mind create the Pure Land? Right? 所以他的问题第一个就是说，我如果现在知道说，我觉得很多烦恼，那我想要脱离，那我怎么知道说我到了西方极乐世界以后就没有烦恼？那再来就是说，第二点就是说，如果一切都是唯心造，所以向善的心就会有好的事情发生。那是不是一个向善的心造就这个西方极乐世界的出现？ Okay, let's backtrack a little bit. Mình thụt lùi một tí. Khoan, mình từ từ mình thụt lùi. Okay. First of all, let's go back to his point he made earlier. He said that I realize I want to get out because I realize I'm afflicted. Okay. Cái chuyện quan trọng là phải nhớ rằng là bác nói ra, câu hỏi là cái căn bản, cái vốn nói là mình muốn thoát ly là tại mình biết hiện bây giờ mình đang khổ, mình đang bị phiền não là khổ. Okay. Affliction equals suffering. 所以说，法师说，回到第一点就是讲说，当你发现你有烦恼的时候，你想要脱离，那烦恼就代表是一种苦。That's very good. Cái đó rất là tốt. Okay. That's the basis of everything. Cái đó là cái căn bản của của tất cả. Quý vị phải chừng nào quý vị thấy khổ rồi quý vị mới muốn nó ngừng. Còn nếu quý vị còn thấy sướng thì quý vị vẫn chấp nó như thường. See, you have to dislike your suffering before you want to do something about it. If you feel you're so happy, so blessed, like Amy does, then she definitely does not want any change. Đúng không? Tại mình thành công, mình sung sướng, mình đổi làm cái gì? Right? All right. 所以法师说，这是很好的，你必须要先了解说你在受苦，所以你才会想要改变。Okay. So we want something better. Mình nói là mình muốn cái khổ nữa, right? Who wants suffering? Don't raise your hands. Ai mà thích khổ, đừng có giơ tay lên. So we do not like suffering, and definitely we want something that is free from suffering. Okay? Mình không muốn khổ, mình muốn không bị khổ nữa. Thành ra bởi vậy, chính vì vậy, Ngài A Di Đà Phật, Ngài Đức Phật mới nói là tôi biết có những cái hạng người đó, họ khổ quá đi, họ không muốn khổ nữa, họ chỉ muốn sướng thôi. Họ không còn bay muốn khổ nữa. So what happens, Amitabha Buddha, when he was cultivating on his cultivation path, he realizes a lot of people, there is a group of people who really detest suffering. Lúc đó Phật đang tu, Phật A Di Đà đang tu, ngài mới khám phá rằng có một cái hạng người là rất ghét khổ, which means all living beings, có nghĩa là tất cả chúng sanh đều ghét khổ. Okay, so he said, I want to create a place where there's no more suffering. Thì ngài mới phát nguyện, ngài nói là tôi muốn tạo một cái chỗ mà không còn khổ nữa. Tới đó sẽ không còn khổ nữa.
所以阿弥陀佛那时候在教这个西方极乐世界的时候，他就知道说有一群人就是非常讨厌受苦，所以他才造就了西方极乐世界。Thì đó là bởi vì ngài A Di Đà Phật mới có cái nguyện như vậy. Ngài nói là tôi muốn tạo một cái chỗ hoàn toàn không có khổ nữa, để khi mà tôi thành Phật rồi, cái chỗ, cái đất của tôi đó, Phật độ của tôi đó, nó không có khổ. Thì ai mà tới đó được á là sẽ liễu cái khổ và sẽ thành Phật. So he said, he made a vow. I said, I will create a Buddhaland of mine called Pureland, Western Bliss Pureland, where there's no suffering whatsoever, free from suffering. So those who can make it there will know no suffering. They know only bliss, and they will become a Buddha in one lifetime. Ngài phát nguyện như vậy. 所以他就决定造就西方极乐世界，然后发愿说，这些可以到那边的人，他们会在那边不用受苦，而且一世就可以成佛。Cái này bởi vì mình mới giảng cái kinh A Di Đà, tại trong kinh A Di Đà ngài nói như vậy. Kinh này mình đang giảng, kinh đang nói những cái lời nguyện, những cái sự kiện mà Phật A Di Đà đã tu để cho mình biết. So this is why we explain this sutra. With this sutra, the Buddha speaks of Amitabha Sutra. Is a sutra that relates to us how Amitabha created the Western Bliss Pureland to help us. 所以我们才要解释这个经文，来解释说为什么阿弥陀佛造就西方极乐世界来帮助我们。So the answer to your question, Thanh trả lời cho câu hỏi là mình có thể tin được tại đây là lời của Phật, không phải lời của tôi, mà cái này là cái lời của Phật A Di Đà đã nói như vậy, cũng như lời của Phật Thích Ca Mâu Ni đã nói như vậy, cũng như là lời của chư Phật của 10 phương đều đã nói như vậy. Đây là lời của Phật, chúng tôi chỉ lặp lại thôi, chúng tôi không có chế gì mới hết. So you can rest assured that this is true because this is not my words. If it were my words, you shouldn't believe it. I'm merely repeating Amitabha's words. I'm merely repeating Shakyamuni Buddha's words. And I'm merely repeating a lot of Buddhas of the 10 directions words who say that there's something called the Western Bliss Pureland where there's no suffering whatsoever. 所以回答你的问题就是说，如果这是我告诉你的话，那你不应该相信我。但是这不是我讲的，这只是我在重复这个佛所说的。Okay, and how does this come about? Thành cái Phật độ nó làm sao nó thành tựu được? It is from you said. It is from the mind of goodness. Thành cái Phật độ nó thành tựu được là tại vì theo cái câu hỏi đó là cái Phật độ thành tựu được tại vì cái tâm là cực thiện, nó thành tựu được cái chỗ như vậy. Không có gì ác ở trong, hoàn toàn không có gì ác ở trong, mới tạo được cái cõi tịnh độ như vậy được. Okay? 那它的出现就如同你所说的是从一颗向善的心出发的。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Does it answer your question? Trả lời được chưa? You can rest assured it's the Buddha's words and it's true. I can't speak for you, I can speak for myself. I really believe it's true because it's the Buddha's words. Tôi tin, cá nhân tôi tin, tại vì cái đây là lời của Phật chứ không phải lời của tôi. Phật nói như vậy tôi tin. Okay? All right. Now, number 4, tới cái tâm thứ 3. Next level up. Escape toward Bodhi. Okay. 第4就是出到菩提。Là xuất đạo Bồ đề. Meaning that you obtain the patience of non-production. 意思就是你得无生忍。Xuất đạo Bồ đề có nghĩa là lúc đó quý vị đã chứng đạo rồi, quý vị đã thành đạo rồi. This is called you accomplish the way. You
have true understanding, you have true wisdom. Cái này là quý vị đã thành đạo, quý vị đã thực sự đã khai huệ rồi, đã giác ngộ rồi. 意思就是你已经得到了嘛？对。然后你已经觉悟了，然后你有这个对这个有真正的了解，有真正的智慧。And because of your wisdom, you have ended birth and death. Tại vì mở cái huệ này, quý vị mới liễu được sanh tử. 因为那个智慧让你能够因此而了生死。Okay, now let me make a side note, my comment, a comment to you. Quý vị giảng cái phần này, chi tiết này. Phần lớn quý vị tu là quý vị người ta tu dạng bên ngoài đạo tu, người ta chú trọng tu để phát triển cái thần thông. Làm này được làm bay, rồi có thể biến hóa ra, rồi có thể làm vàng, làm cỏ sống lâu này nọ. See, the externalists, when they cultivate, the objective is like I'm sure Vicky knows about. They develop skills to impress others. I can do this, I can do that. I can fly. I can travel long distances. I can know this, I can know that. I can see this, I can see that. Okay, those are in the area of spiritual penetrations, special skills, special abilities. It's not the Buddhist objective at all. Người bên Phật giáo tu là hoàn toàn không có chú trọng cái đó. Người Phật giáo tu không chú trọng đó, tại sao? Tại vì quý vị chú trọng cái thần thông đó, quý vị không có liễu được, không liễu được cái phiền não. Because spiritual penetration do not put an end to your afflictions. 所以法师说，像外道的人，他们修行呢是为了很多是为了要得到这些神通，那他们就可以让别人觉得他们很厉害这样子。但是 bên Phật giáo tu là chú trọng mở cái huệ để mới có thể liễu được sanh tử, mới được đoạn cái phiền não của mình mới không còn khổ nữa. Còn cái có thần thông vẫn còn khổ như thường, khổ rất là nhiều. So what happens is in Buddhism, we stress putting an end, opening our wisdom, so that we can end birth and death, because that's how we end our suffering. This is how we obtain liberation. Okay? Spiritual penetrations do not put an end to your afflictions. 但是这神通呢，没有办法帮你了你的苦还有烦恼。And so number 4 here is you really have significant wisdom. Cái trường hợp thứ tư, trình độ thứ tư này là quý vị có trí huệ rồi, bắt đầu thấy được, có hiểu được rồi. Okay. Có một trình độ gọi là tên là vô sanh nhẫn, vô sanh pháp nhẫn. So you reach the level here where Buddhism is very precise. Bên Phật giáo rất rõ ràng lắm. Okay. Quý vị tu phải tới trình độ này mới gọi là có trí huệ, bắt đầu có trí huệ. Let me put it this way, folks. If you cultivate, okay, I don't care how many spiritual penetration you have. I don't care how fast you can fly. Okay, không cần biết mình bay lẹ bao nhiêu lẹ, bay hơn phi tiễn lẹ hơn phi tiễn, nó không nhầm gì hết. Okay, cái quan trọng nhất của cái tu hành là phải tới cái trình độ thứ tư này. One of the major milestones in cultivation is reached number 4 here, as you reach something called patience or non-production of dharmas. Cái phần thứ tư này, cái này rất quan trọng cái việc tu hành đó. Cái người tu hành mục tiêu họ là phải tới cái chỗ này là vô sanh pháp nhẫn. 所以如果说你修行的话，这个修行到最重要的一个里程碑，就是在修到这个无生法忍。I know people like you look at us and say how come your temple is so small? Cái gì nói mấy so sánh mấy thầy mấy cô nói tại sao cái thầy chùa này nó nhỏ dữ vậy? Okay, and that's how you measure your success of the monks and nuns. Quý vị ở trong ngoài nghề,
Quý vị nhìn mấy thầy mấy cô, quý vị coi là cái chùa thầy nào nổi tiếng hơn, người nào cái chùa bự hơn, có nhiều đệ tử hơn, có nhiều tiền hơn, xe nào đẹp hơn. So you compare from based on externals, the size of the temple, how much money in the bank account, what kind of car they drive, how many disciples they have. Okay, that kind of thing. Okay. For us, the professionals, okay, đó là chuyện quý vị so sánh. Còn chúng tôi trong nghề này, chúng tôi so sánh là cái so sánh cái thứ tư này. For us professionals, if you allow us to call ourselves professionals, we compare ourselves to how far we are from this patience non-production of dharmas. That is the real, that is the ultimate achievement for us. Cái người trong nghề chúng tôi, nếu quý vị cho phép gọi là nghề đó, nếu người tu hành gọi là nghề đó, thì chúng tôi chú trọng cái này hơn là cái bên ngoài. Okay? So our standards are quite different from your standards. Thành ra cái tiêu chuẩn chúng tôi dùng nó khác tiêu chuẩn quý vị. Yeah. 所以法师说，真正在修行的人，他们是用这种用标准，对，以这个为标准来看自己到底离这个到达无生法忍这个境界到底有多远。And explain the outside people like you would look at the size of the temple and cars and money and number of disciples and your fame and so on. We don't place a lot of value on that. We don't. 而一般人像我们这样子是以这个看这个道场的大小以及有多少人来衡量这个一个人的来作为衡量的基础。Okay, any questions? Yes. What do you mean by non-production? Hỏi là vô sanh nghĩa là gì? What do you think it is? Huh? Non-production of thoughts? Of desires? What else? Can you think of? Vô sanh nghĩa là gì? Ông hỏi, ông tự trả lời. Vô sanh là vô sanh của cái tư tưởng, vô sanh của cái tham muốn. Ông hỏi còn gì nữa? Anyone else? Huh? Vô sanh cái gì? Randy, what's non-production? Go on. Now you can really confuse me. You're supposed to help, not confuse matters. Ask these people. You read too much. What does it mean, non-production? 法师问说，无生是什么意思？ It's a good question. This is why I miss him. You know, he shows up, he doesn't show up. When he shows up, he asks only tough questions. Cái ông này vậy đó, lâu lâu mới tới một lần, ông tới một cái ông hỏi, tao hỏi trường hóc búa không à. What do the books say? Sách vở nói sao? Cô Hiền Nhã, sách vở nói sao? Vô sanh nghĩa là gì? He says, just like Ước says, so now she relegates to a lay person. Bây giờ sư cô là theo người tại gia này. How sad it is, thấy buồn dễ sợ không? Kính bạch thầy, cho con hỏi cái vô sanh này có phải cùng một nghĩa với lại cái câu mà hoa khai kiến Phật ngộ vô sanh không? Cùng một loại. He says it's the same as the verse says the flower opens, lotus flower opens, and you see the Buddha and you awaken to non-production. That's the same non-production. But it sounds good. Ông nói chả có giúp gì hết đó. Nó nói giúp những điều nó nghe nó hay. Nó có câu thơ mà. And then now he limps.
My goodness. Khổ vậy sao? Okay, so what is non-production? Quý vị đã nghiên cứu Phật Pháp mà chưa ai hỏi, không bao giờ hỏi thầy, mấy thầy trả lời sao? See, I know a lot of you have been, that's why I asked Randy, because Randy researches these things very well. I'm sure you must have asked a lot of monks and nuns, what is non-production? Or don't they talk about non-production? Quý vị không ai hỏi về chuyện vô sanh, tôi thắc mắc cái chuyện đó. Cái vô sanh là một trong những cái biến cố quan trọng nhất trong cái việc tu hành. Rất là quan trọng. Tu Phật tới đây. If you cultivate, you need to get here. All cultivation paths go through here. Tất cả những cái con đường đi nó phải tới La Mã, tới cái chỗ này. All the roads lead to Roma, okay? This is Roma. This is like Roma. Cái đây giống như là cái La Mã vậy. Cái bên châu có cái câu đó. Tất cả những cái con đường nó dẫn tới La Mã. Thì cái chỗ này cũng vậy. Tất cả những cái đường tu, quý vị có thể tu Mật Tông, có thể tu Tây Tạng, có thể tu Tiểu Thừa, có thể tu Đại Thừa, có thể tu Tịnh Độ này nọ, đều phải qua cái này hết. Gọi là vô sanh. 所以法师说，所有的修行最后都会走到这一道，这个上面。So what is non-production? Non-production means vô sanh nghĩa là sao? It means that someone slanders you, you don't get upset. Người ta phỉ báng mình không có giận. Mình im lặng. You say nothing. Ước is not impressed, clearly. He says, God, come on, it's got to be more than this. I drove all the way here for this. That's it? 所以意思就是说，有人如果诽谤你的话，你不会觉得很，就是你不会说任何事情，你不会有反应。Yes. You say nothing or you don't even feel nothing. Why? If you don't react, doesn't mean that you don't get angry inside. So it goes to the other level. If you don't even get afflicted by that more than you. How can there be no production? Làm sao mà không có cái sanh được? Làm sao không có sanh bây giờ? I ask you. Janice, come here. Okay, there she is. Oh no, the wrong Janice. Very wrong Janice. And now Janice is afraid. She's not showing her face. What is non-production? Production is doing something like work. How can you have nothing produced? How is it possible? Làm sao không có gì nó sanh được? Must be death. Phải chết. Right? If you're completely barren, there's no water, there's no sand, there's nothing. It's death. Okay? Không có gì sanh được hết. Nothing is produced, nothing is born. No birth. No more children. Không còn con cái nữa. Isn't that great? Yeah, I like that. No more husband and wife. No good. Okay, never mind. No more love. Không còn yêu thương nữa. Yes. Did you say number 2, subduing bodhi was like subduing afflictions? Yes. Okay, so It's temporary. What's that? It's temporary.
temporary subduing of afflictions. You can see that state where you temporarily suspend your afflictions. So is attaining patience of non-production, is that like just the state where you put the stages in training before you become sage? No. This I explained this to you in terms of phases so that you see where you are. You see, people talk about this as a lot of words. Tôi giảng cái này nó khác người ta giảng, tại vì người ta giảng cái gì giảng toàn chữ không à. Tôi giảng cái này cho quý vị thấy là cho quý vị thấy giống như nó soi gương cho quý vị thấy hiện bây giờ quý vị đang ở đâu. Ai cũng có thể nói tôi phát tâm Bồ đề rồi. See, I do it on purpose because most of you, all of you say, I made it number one. I can make the Bodhi vow. Ước says, that's easy. I did it a long time ago. So what's the big deal? Big deal is, have you got the number two? Once you made the Bodhi vow, you need to practice. Tại vì một khi phát Bồ đề tâm rồi thì phải tu. Tu rồi thì muốn tu thì có cái kết quả của cái tu. Kết quả tu là nó sẽ đưa quý vị tới một cái thực tiễn. See, cultivation has concrete results. These gradations. Cái tu hành nó có cái quá trình nó rất rõ ràng lắm. Mình phát Bồ đề tâm rồi là chuyện thường, ai làm cũng được hết đó. Lúc mình tu, bắt đầu tu thì tu phải tới một cái trạng thái gọi là cái phiền não mà nó ngừng lại. Thế có nghĩa mình đang tu đúng đường. You see, if you cultivate and your afflictions cease or lessen, then you're in the right direction. Very important to know that. Phải biết rõ ràng như vậy. Cái Phật pháp để quý vị biết cái thực tiễn của nó, chứ không phải ngồi để mà nói thôi. Okay? Nói không có lợi gì hết. Nói chỉ biết xong mình quên, không có nghĩa. Còn cái này thực sự là mình đang hưởng nó, mình biết phiền não, bớt phiền não thì mình đỡ khổ. Đó là sự thật của mình. You see, from my perspective, cultivation, there she is. Cultivation, now the real Janice comes. Cultivation has to be practical. Cultivation will bring you something that's beneficial to you. It's of use to you. It's not theory. It's not words. It's real value to you, of real benefit to you. Now, don't leave again. There you go. Because I'm about to ask you a question. Ok, nghe rõ không? Cái tu hành, cái bị đừng tưởng là nói chuyện trên trời dưới đất nha. Tu hành nó có cái dụng rất thực tiễn. Là cái trường hợp thứ nhì, the second stage, the subduing body is at the first phase where you actually are protected from unhappiness. You cannot be unhappy. Cái trình độ thứ nhì là quý vị tu tới trình độ là bỗng nhiên cái trạng thái này là quý vị không bị phiền não nữa, là không có bị khổ nữa, tạm thời không bị khổ. Okay? This is why we cultivate. Mình tu để mình có cái cảnh giới này. I got distracted. 法师的意思就是说，从这是告诉你说，这每一个都告诉你说他的这个阶段。那从第一个到第二点，做第一点非常简单，做第二点的话，就是你必须要坐在那边真的修行的时候，你才会了解他的意思，不然他对你来说都只是字而已。Okay, so far so good. And I want you home. Yes. There's a correction on the 出道菩提. Is it the 道 or it's the way? The 道. The way? No, it's true. Huh? Mean escape. Yeah, but the word 道, is that word or the way? 道德的道。道的是道路的道。对，还是道路的道，还是上面那个道？ I believe it's this Tao is fine. Okay. Yeah. Because true means you exit, you get out, and you arrive at. I think so too. Okay, so it depends how you look at it. Okay. Okay. Câu hỏi về tiếng Hoa nó ý nghĩa sao? Tôi giảng ý nghĩa nó khác nhau. Đào nó đúng đó.
Okay, so then she wants me to correct Vietnamese. Vietnamese, a lot of trouble. I think that means arrive. Never mind. Okay. I can't fix it. The way that Danny installs the Vietnamese is so difficult to use. Down. Oh, okay. I fix it. Okay. Fine. It's not Danny's fault. It's my fault. I always blame it on Danny. And then he runs over to my house and fixes things. If I don't complain, he never shows up. Okay. Any questions so far? Ai thắc mắc gì không? Okay. Now, are we okay so far? It's more involved than you bargain for. Quý vị tới đây, Ngài Quan Âm biết Quan Âm không ngờ là nói chuyện nó sâu xa như vậy. Sẽ nói cho vị sơ cho biết. Tại vì this is important because every now and then it's important to go into depth so that you may not be able to understand, but at least you plant the seed to see something called these important concepts. Mặc dù mình không có hiểu, mình không cần hiểu, để mình phải hiểu là có một cái gì, có một cái khái niệm là cái gì đó, có mục tiêu, nó có một cái nhân vật nó quan trọng, mình phải biết những cái chuyện đó. Từ từ mình sẽ hiểu. It takes time. Okay? But for today, ngày hôm nay, let's restrict this to the thing. What is non-production? Okay? Nói bây giờ cái vị hiểu không, cái vô sanh nghĩa là sao? Cái vấn đề là làm sao nó không sanh được? How is it possible? Earlier I said, okay, you sit here and someone comes and Joseph come and say, you ugly. Okay, chẳng như mình ngồi đây, nhóc nó tới nói, thầy xấu vậy sao? Okay. What is non-production? Okay. Không sanh nghĩa là sao? No reaction to it. Không có phản ứng gì hết. Okay? Is it okay to see, you feel like hitting him? Slap him in the face? Well, not Joseph. Joseph is a good boy. Aren't you a good boy today? Yeah, of course you are. Otherwise you can't go to Legoland. But even though we refrain from reacting, but however, you still feel offended. Is that production or non-production? It is production, right? Because you still have a reaction. Yes. Đúng không? Nó tới ta chửi mình. Mặc dù mình không đánh người ta, mình không loi một loi cho nó đã, cho nó hả giận. Okay? Nhưng đều cái tâm mình vẫn giận như thường. Cái mặt mình bầm lên, môi bim bầm. Mình muốn tức dễ sợ. Như vậy là có sanh rồi đúng không? Mình có sanh cái tư tưởng giận đó. Okay? 所以法师说，当你无声的意思就是说，当别人来当你坐在那边，别人来回谤你或者是骂你的时候，你是不是应该要有一个反应？比如说你想要打回去或骂回去，那就算你没有这样的反应，你心里面是不是还是觉得说，有被冒犯到的感觉？那这样子都还是有声。So Roberta. So what is non-production, ultimately? 所以法师问 Roberta 说，无声的意思是什么？ She's my disciple. 所以法师的意思就是说， This is like 最后就是 pride of being the father's pride. 最后就是 That's my girl. 什么都不做，然后就是不是什么 said? There's nothing inside. That's non-production. So is that the famous empty? Yourself is empty. As long as you have anything inside, you will have production. Right? Because as long as you have anything inside, Joseph doesn't come around and say, hey, you ugly thing. And you have production. Unless you have nothing inside, you still have production. Nghe rõ ràng không? Nói tiếng Việt cho quý vị nghe.
Đâu phải đệ tử tôi đó. Cái bà ngồi tóc bạc phơ đó, đệ tử tôi đó, đệ tử cưng của tôi đó. Mình nói đừng nói giảng tiếng Anh, nói qua nó nợ mũi tội nó. Tôi hỏi nó là vô sanh nghĩa là sao? Trong nó không có gì hết. Ý chắc. Tôi hãnh diện dễ sợ. Không ngờ có đệ tử nó giỏi hơn thầy nữa. Tại vì á, nếu như quý vị còn bất cứ cái gì ở trong á, sẽ có người tới làm quý vị phiền não được. Khi quý vị mà hết tất cả trong, hết rồi, nó trống hết tất cả rồi, không cách nào cái gì nó sanh được nữa. Cái vô sanh ở trong hoàn toàn nó trống, không còn gì nữa. Bởi vậy Phật giáo mới gọi là cửa không như vậy đó. Ở trong nó trống luôn, không còn gì nữa. Bên ngoài cái vị có thể thấy là tóc bạc rồi mà nhăn tay nó vẹo này, nhưng điều ở trong nó trống trơn, không còn một cái tâm nữa. Thành có gì nó sanh được nữa. Nhớ mình nói cái thứ ba, nhớ không? Thứ ba mình nói là cái tâm, tất cả là do tâm tạo. Nhớ không? Thấy Phật dạy hay dễ sợ, nó dọn đường từ từ chứ quý vị không ngờ Phật nó khéo léo như vậy. Cái thứ ba, muốn tới thứ tư phải cái thứ ba, phải hiểu rằng tất cả đều do cái tâm tạo. Mà khi cái tâm nó trống, không còn gì nó tạo nữa. Hay không? Phật giảng tuyệt vời, Phật pháp tuyệt vời vậy sao? Không ai hiểu gì hết, tôi chán vậy sao? Giảng xong ai cũng đừng mở nữa. I cannot believe this. I just explained something very profound in Vietnamese. And now Amy is falling asleep. You're not the only one. I explained something very profound in Vietnamese. I look at them, I was so proud. I was so proud of myself. I look at them and say, oh yeah? Nothing registered. Okay. And then I look at Amy and say, I can't. I mean, unless you have you're either you're very stupid like myself, or you must be so dull that you're not offended by this. Never mind. I explain that. This, you see how beautiful the Buddha stages things up so that you understand there's a progression. First, you bring forth the body mind, then you suspend your affliction, number 2. Number 3, very important. You understand that everything is produced from the mind. You have to understand that first. Okay? Mind is the key. Then, number 4, you empty your mind. Therefore, nothing is produced. That's how profound it is. He's not impressed. My goodness. Oh, well, I'm take a break. Take 5. 所以法师说，第一个阶段就是你发心，再来就是你修行，再来就是你到第3个阶段，就是明心菩提的时候，就是你了解说一切都是唯心造。所以在第4个阶段的时候，你就可以，没有变成是 empty， 就是你的心念都空 ，empty， 空 ，I don't know how to translate。所以最后你就可以得到，自我都空，对，你的心都空，你心灭了，灭了，所以这就是你所谓得到无生法忍的境界。Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? I give up on you. Ngày nay tôi nghĩ tôi không giảng sâu xa. I refuse to go any deeper in this. Okay. I know your limit. Tôi biết hết sức quý vị rồi. Now, today, on One Yin Enlightenment Day, that's why I go a little bit deeper than normal. Ngày hôm nay là ngày mà mình làm lễ của cái ngày giác ngộ của ngài Quán Thế Âm Bồ Tát. Tôi giảng sâu vào hơn một tí về cái phần giác ngộ một tí cho quý vị hiểu. That's why I chose to go a little bit deeper into enlightenment. It's not enlightenment yet, but it's close. Okay, it's about 10 million miles away.
It's not that far. Ta nói về cái chuyện mà vô sanh này là nó chưa phải là giác ngộ, như vậy nó khoảng chừng 1 triệu mai nó gần giác ngộ, thành ra cũng không có xa lắm nữa. Okay. Major milestone. Cái vô sanh này là cái rất là quan trọng, một cái giai đoạn rất quan trọng trong cái việc tu hành. Okay. 法师说这是非常重要的一个 milestone， 一个里程碑。That's why cultivators have two kinds. Có 2 cái loại người tu. Those who cultivate externals, cái người tu mà tu bên ngoài. Người tu bên trong. Those who cultivate internally. Those who cultivate internally, this is the basis of their milestones. Người mà tu bên trong đó, okay, họ nhắm cái thứ tư này nè, cái này là cái mục tiêu của họ. Okay. Remember, cultivation is a very private thing. It's not for show. Cái tu hành là tu để cho mình, chứ không phải tu cho người khác. Others cannot possibly understand. Cái người khác ta nhìn ta không hiểu được. Để không phải chuyện của mình. Okay. Mình tu để cho mình. Người ta hiểu không hiểu là chuyện người ta, không phải chuyện của mình. We cultivate for ourselves because you and your own birth and death. Tại vì quý vị tu là quý vị liệu cái sanh tử quý vị, để liệu cái khổ của quý vị. Okay? Because you cultivate, for the purpose of ending your birth and death, ending your afflictions. Okay, that has come first. 所以法师说，修行呢是非常，就是个人修行是只有自己才会了解的，不是外面说人家可以看到可以了解的。因为你是修行是为了先要了自己的烦恼。Okay, any questions? Yes. Question. Can you elaborate on the difference between patience and the patience and non-production? No, I can't. Okay, next. Trả lời xin lỗi, tôi không biết cái khác biệt. Tôi trả lời không được. Ai hỏi câu hỏi khác? Yes. How do you empty your mind? Biết cái đó. Câu hỏi là sao mà mình không cái tâm mình bây giờ? Yeah, you cross your legs. 他的问题是你怎么样可以让你的信念都空呢？ You empty your mind by going through these 4 stages, 1, 2, 3, 4. That's how you get there. And one of the fastest way to get there is cross your legs. 所以法师说是要经过这4个阶段，那最快的方法就是修行，就是打坐。Okay, not only 打坐, because 打坐 a lot of people when they teach 打坐 they sit on a chair like like 就是你要 right there. 双且盘坐。Cô này cô dịch tiếng Tàu, cô nói là phải cần thiền. Cô nói không có đâu, thiền có nhiều cách thiền khác nhau. Cái thiền chúng tôi dạy là thiền phải xếp bằng, chứ không phải thiền ngồi ghế. Mắt cười ngay lập tức. Yes. You mentioned internal cultivation and external. Yes. So what is the external? External cultivation, you cultivate externals, meaning you cultivate for recognition, for people to recognize you as a cultivator. The internal cultivators cultivate for themselves. They can't care less about what others think. Okay?
They're not in it to get recognition as a good cultivator, as a great cultivator, or as a virtuous one. They can't care less about what others think. They care about this. You see, remember, if you're not afflicted, you're the one who is happy, who is happier. No one else knows. Only you know. Quý vị hiểu không? Hỏi là cái khác tu ở ngoài với trong nó khác nhau chỗ nào? Ở ngoài, mình tu ở ngoài là mình tu để người ta công nhận mình là giỏi, công nhận mình là tài. Ok? Đó là cái tu ngoài. Nói là trời, cái cô hiền nhã, cô tu hay dễ sợ lắm. Cô từ Việt Nam tới, cô tu rất là tài tình, người rất là đạo đức, đáng làm thầy của mình. Ok? Đó là tu ở ngoài. Tu ở trong á, là mình không muốn ai biết hết. Tại sao như vậy? Tại vì quý vị biết không, khi quý vị ngừng cái phiền não của quý vị, là quý vị biết quý vị sướng thôi, đâu có ai biết quý vị sướng đâu. Mình tu ở trong á, mình không cần người ta biết. Người ta biết không biết không phải chuyện của mình, không quan trọng đối với mình. Thiệt ra mình không muốn người ta biết luôn, tại vì người ta biết, ta tầng tới ta làm phiền mình. The more they know about you, the more they come harass you. And ask this, ask that. They say, you are so great, please teach me. Now you have another problem. Now you get another affliction. Okay, so that's the difference in inside and outside. Thì mình tu ở trong như vậy nè. Tu ở trong là mình tu cho mình, nhưng mà tu cho người ta. Okay? Oh, you missed it entirely too. Okay, very good. It's not that important anyway. No, nothing I say is that important. Okay, and finally number 5, cuối cùng cái số 5 là vô thượng bồ đề. And this is the ultimate. Cái này là vô thượng bồ đề, cái là cái mục tiêu cuối cùng của chúng ta. Là cái gì trong tương lai, in the future, ultimately, you, each and every one of you will get the number 5. Trong tương lai, cái này là lời Phật nói, không phải lời của tôi nói. This is what the Buddha says, not me. Okay? Each and every one of you will reach unsurpassed Bodhi. Trong tương lai, Phật nói rằng tất cả quý vị có mặt ngày hôm nay. Okay. In this lifetime? Don't you wish? 法师说第5个就是无上菩提，所以佛说你们每一个人到最后终究是会达到这个境界的。Cuối cùng Đức Phật nói rằng quý vị sẽ đắc cái này, vô thượng bồ đề này, quý vị sẽ thành Phật hết. Mà chắc chắn phải là đời này đó. And you will, all of you will attain unsurpassed Bodhi, but certainly not this lifetime. I can guarantee you that. It's too late now. 所以法师说会，但 For 是 you, honey. 但是绝对不会是这一世。Okay. Any questions? Okay. Mấy cái khái niệm nó quan trọng lắm, và phải hiểu như vậy. Là tại vì mình tu mình phải có trồng cái chủng tử để sau này mình nó thấm, cái nó thấm từ từ. Okay. Mấy cái này là những cái quá trình mà tự động quý vị tu bao nhiêu kiếp nữa cũng đều phải qua những quá trình này. Okay. So I stress to all of you, sometimes it's important just to plant the seeds, not to try to understand too much. This is a roadmap you need to go through in your cultivation. Okay, many more lifetimes. Okay, and next time around you hear of this again, you say, I heard of this from Master Yung Hoa already. So yeah. I got it now. Thành lần sau mà quý vị nghe một lần nữa thì nó trước thầy Vĩnh Hóa thầy giảng rồi mà tôi biết cái này rồi. Okay. I know everything about cultivation. Tôi biết tất cả, tu hành tôi biết hết tất cả rồi, không cần nói tôi. You don't have to explain to me how to cultivate anymore. I know how to empty my mind now. Bây giờ tôi biết làm sao mà tôi làm rộng cái tâm tôi được rồi.
Tôi xếp bằng thôi. I cross my legs. Okay. Yes, routine. 老师，那个为做大道场的时候，那个道场是怎么样的大？非常的大。非常非常的大。对。Có cái câu hỏi là cái chữ mà ngồi đại đạo trường. Cái đại là cái đại nó bự chừng nào thôi, nó bự không thể tưởng được. Okay. All right. Meaning that it is so big that nothing is bigger. Nó bự đến độ không có cái gì nó lớn hơn cái đó nữa. Okay. Are you translating or are you falling asleep? 意思就是说，非常的大，没有比它更大的。对。Okay. Anything else? Nothing is bigger. Không có gì nó lớn hơn được cái này. Cái đạo tràng của Phật ở đó, không cách nào lớn hơn nữa. It's the biggest you can ever think of. Okay? Okay, 378. These people have superior blessings. Những người mà vãng sanh được á, là có loại phước rất là tốt, gọi là phước trung phước. Những cái là phước tốt nhất của những cái loại phước. So it's the best of the blessings you can have. 接下来讲的是很有福报的人。Why is that? Tại sao như vậy? Tại vì nếu quý vị mà phát tâm niệm Phật á, là quý vị đang luyện một cái tâm mà nó đầy đủ hết tất cả các loại phước đức. Because when you recite the Buddha's name, you fill up your mind with the 10,000 virtues. All the virtues in this universe are contained in one name. 为什么有这么多福报？因为当你念佛名号的时候，你是心中是充满着一万个 virtues 福的福。Okay, so you keep reciting this Buddha's name here, and you are filling yourself with all these incredible virtues. Thành khi quý vị niệm Phật là quý vị đang để đầy cái tâm của mình với tất cả mấy cái loại đức này. And when you reach some state called one mind unconfused, one mind unscattered, rồi tới cái niệm Phật hoài tới một cái trình độ gọi là nhất tâm bất loạn. Okay, then you naturally will accomplish the 6 parameters. Thì lúc đó quý vị thành tựu được cái 6cái ba la mật. 所以当你念佛念到一心不乱的时候，你自然就可以成这个 ba la mật cái gì? Ba la mật là những cái pháp môn mà bên Bồ Tát đạo người ta tu. The paramitas are the dharma doors that Bodhisattvas practice. Vô lỗ mi. 六度波罗蜜。这是对，然后这就是菩萨修行的。Okay, so what are these practices that Bodhisattvas do so that they can become Buddhas quicker? Những vị Bồ Tát họ tu những cái pháp gì để giúp cho họ thành Phật lẹ hơn? Thì có 6 cái loại pháp này gọi là pháp 6 cái ba la mật. So the Bodhisattvas practice is 6 parameters to bring them to Buddhahood quicker. 所以这 If you want to become a Buddha, you need to practice the parameters. Quý vị muốn thành Phật phải tu ba la mật. 所以菩萨就是修这个波罗蜜。波罗蜜。Okay. 六度波罗蜜。Any questions so far? So what are these 6 parameters? Cái luật ba la mật là cái gì? 6 ba la mật này là cái gì? 它是什么呢？ Number 1 is giving.
第一就是布施。Thứ nhất á, là bố thí. Mình phải cho. Okay. It says that if you recite the Buddha's name to the point where you are reach one mind unconfused, you reach that samadhi level. Nếu quý vị niệm Phật tới cái trình độ mà được cái nhất tâm bất loạn, thì quý vị sẽ không còn tham nữa. You are no longer greedy. That's how you accomplish the giving paramita. 因为你如果念持志一心不乱的话，你自然会到这个无见贪心，所以你就会可以修行布施。Quý vị niệm Phật cho tới được cái trình độ mà được nhất tâm bất loạn á, thì được cái định đó thì cái tâm quý vị nó không còn tham nữa. Tức là quý vị có thể bố thí thành công được cái bố thí, có nghĩa là mình bố thí tha hồ bố thí. Okay? Tại không còn tham nữa. Lý do mình bố thí không được là tại mình còn muốn tham, muốn giữ, mình sợ mất. Còn này mình không còn tham nữa, bố thí bao nhiêu tha hồ, thả dàng mà bố thí là thành công được cái ba la mật. Mình cho gì cũng được hết, không còn một cái gì mình còn ham muốn nữa, thành cũng phải cho, có gì mình cho được đấy, gọi là bố thí ba la mật. So the giving paramita is that you are able to give away anything, money, cars, wives, children. Okay, that's called paramita. Ba la mật có nghĩa là quý vị có thể bất cứ cái gì có đều có thể cho được, cho tiền bạc, nhà cửa, xe cộ, con cái, vợ chồng, cho được hết. Tại mình hoàn toàn không có tham nữa. 所以意思就代表说，你可以给任何所有的东西。Okay, any questions? Okay, number 2. With this samadhi here, the mind is unconfused. Therefore, you have no evil. When the mind is not scattered, is concentrated, it is free from evil. Nếu quý vị tu mà nhập định rồi thì cái định, trong cái định đó quý vị đó nó không còn cái ác nữa, tâm quý vị hoàn toàn không có ác nữa, chỉ còn thiện thôi. Cái đó gọi là trì giới. Thứ nhì là ba la mật là trì giới, là mình không vi phạm những cái gì nó sai quấy hết. So the second paramita is precepts, meaning that you don't violate things that are not proper, things are wrong. You don't do anything wrong. Okay? And because when you are in samadhi, your mind is free from errors. Your mind is free from evil. Therefore, you are able to maintain precepts. That's the precepts paramita. 所以再来就是这个持戒度。那因为你持志一心不乱的时候，你的心里面无一切诸恶，所以你自然而然就可以持戒。Okay, any question? Ai thắc mắc về chuyện trì giới không? Ba la mật không? That's number 2, precepts paramita. Number 3 is patience paramita. Cái thứ ba, ba la mật thứ ba, nó có cái thứ tự đàng hoàng nghe. There's an order here. You need to remember the order. Okay, because the order matters. 在 cái thứ tự nó quan trọng. Thứ nhất là phải bố thí, thứ nhì phải trì giới, thứ ba mới là nhẫn nhục, thứ ba là nhẫn nhục. Number 3 is patience. 再来第三是忍辱。那法师说，这个是它的次序是有关系的，是按照次序的。对，So how can you accomplish this patient paramita? Làm sao mình nhẫn bây giờ? You are able to be patient because you're free, you have no anger. Okay. 那怎么样可以忍辱呢？就是当你没有这个嗔恚的时候。Quý vị có thể nhẫn nhục được tại vì quý vị hoàn toàn không còn sân hận nữa, không còn giận người ta nữa. Ta làm gì mình không có giận hết. Ta xấu chừng nào mình không có giận hết. Người ta hại mình chừng nào mình không có giận hết. Đó đâu gọi là nhẫn ba la mật. So regardless, no matter how mean the people are to you, no matter how cruel they are to you, you are not angry at all towards them. That is called patience paramita. 所以无论别人怎么样，对你很残酷或者是很
凶，你都要忍下来，你都不会生气。Number 4, cái thứ tư là tinh tấn ba la mật. And then there's vigor paramita. 再来是精进。Vigor paramita because you are no longer lazy. Tinh tấn ba la mật có nghĩa là quý vị thành tựu được cái tinh tấn. Quý vị tinh tấn là tại vì quý vị hoàn toàn không còn lười biếng nữa. 意思就是你没有懈怠的思想。Không lười biếng nghĩa là sao? What is meant by not being lazy? You get up on Sunday morning and you get out of bed at 6 in the morning instead of 9 in the morning. Chẳng hạn như sáng Chủ nhật quý vị dậy thay vì mà 9 giờ sáng mới ra khỏi giường thì 6 giờ sáng ra khỏi giường rồi. Đó gọi là tinh tấn ba la mật. 法师的意思就是说，像星期六早上你就是要6点就要起来，不要等到9点才起床。Okay? Any questions? Is it clear? And then number 5, cái thứ 5 là định ba la mật. 5 is samadhi paramita. Meaning your mind doesn't move. Định có nghĩa là cái tâm nó không bị dao động. You're just like a mountain. Nothing can move you. Quý vị có định lực có nghĩa là quý vị giống như cái quả cái núi lớn vậy đó, Thái Sơn vậy đó, không ai xê dịch quý vị được. 再来是禅定度，意思就是说心念悟动，坐如针毡。Okay, mạnh như vậy đó, you're that strong, no one can move you. No matter what happens, your mind is unmoved. Bất cứ chuyện gì xảy ra, cái tâm quý vị hoàn toàn không bị dao động. For example, chẳng hạn như for us men, a nice woman walks by, very pretty one, we don't look. Chẳng hạn như đàn ông có người phụ nữ đi ngang đẹp, rất đẹp đi ngang, chúng tôi không có nhìn theo. Có đó gọi là cái tâm như núi Thái Sơn. That is meant by the mind as solid as the big mountain. Okay? Not funny, huh? No one is smiling. Ai cũng nghiêm mặt. Okay, number 6. Cuối cùng, I'm not going to touch women. Too many of you today. Tôi không có cho ví dụ về đàn bà, phụ nữ đó, bởi vì ngày nay phụ nữ hơi đông. Number 6, the prajna paramita. Cái cuối cùng, cái thứ 6 là bát nhã ba la mật. Có nghĩa là sao? Meaning that you're free from ignorance. 最后一个是智慧，意思就表示说你无愚痴昏昧。Cái thứ 6 này khó lắm. Cái huệ ba la mật này là bát nhã ba la mật rất là khó. Tại vì cái bát nhã ba la mật cái vị thành tựu được là tại vì cái vị hoàn toàn đã diệt cái vô minh này. Không còn vô minh nữa. Okay? Today it's just too deep. Nói hơi sâu, thế là I'm not going to go into ignorance yet. Tôi chưa muốn nói bàn về cái vô minh. I will discuss it in future sutras. Trong tương lai tôi sẽ bàn về cái vô minh sau. Trong những cái kinh mà nó có chiều sâu hơn một tí. Ngày nay mình chỉ nói sơ về cái pháp môn tịnh độ thôi. So today I just want to leave it at a superficial level because the Pureland Dharma door is not meant to go into great depth. Cái kinh này giảng là không muốn đi quá sâu, tại nó để dành cho những kinh khác. 那法师说，今天我们先不深入的讲他们这样子。Yes. Does the freedom of ignorance come from the third step before, or is that No. when you have it, or when you don't, when you have an empty, you don't have it? No. Yeah. No. Câu hỏi. It's a good question. Câu hỏi là cái vô minh á, mình diệt cái vô minh bằng cách nào? Vô minh là tại mình diệt về cái phần trước này là tại cái mà minh tâm bồ đề là sao? Phải không? That's the question, right? So the question is, it came from number 3 here. Eliminate ignorance. 所以他的问题是说，那个无明消除无明是不是前面的第3个表示？
No. What was the question? Yeah, the Wu Ming. Wu Ming, does it come from the number 3, step number 3? That's how you get rid of the Wu Ming. 所以说 ，Yeah, that's right. 所以说他的问题是说，消除无明是不是你做到前面的第三个？ No, Wu Ming here refers to something else. Cái vô minh này nói về một cái pháp đặc biệt khác. And it's way too detailed. Cái này nó pháp rất là cao mà nói chưa phải lúc để mà nói. I will discuss it when people are ready to receive this Dharma. Mình sẽ bàn cái pháp này sau khi có người đã sẵn sàng để thọ nhận cái pháp này, tôi sẽ bàn cái pháp này sau. Okay. Right now your level is too low. I'm going to discuss it prematurely. Hiện bây giờ trình độ quý vị nó còn hơi thấp một tí, nói sớm nó không có lợi. Okay. It's a specialized dharma. Cái pháp này pháp đặc biệt mà phải đợi sau này mới có cái duyên lành khác mới bàn được. 法师说那是不是回答他的问题是不是，然后这是一个比较特别的法门，所以他到时候再解释。And don't worry, I intend to explain about this. That's one of the reasons why I'm preparing all these Dharma, these sutras, so that it brings to the point where when people are ready, I will explain to you how to get rid of your ignorance. Lý do bây giờ chúng tôi mới giảng kinh từ từ như vậy, mới giảng sơ hiện bây giờ đang soạn 5 cuốn kinh khác nhau, mỗi một cuốn kinh nó có một cái trình độ khác nhau để dẫn quý vị tới, để dẫn đường tới quý vị. Khi nào đúng thời rồi sẽ điều kiện đầy đủ rồi sẽ giảng quý vị làm sao mà phá cái vô minh. Bây giờ nói trước cũng không được. Nói trước là giống như vịt nghe sấm vậy, nó cũng vô ích. Right now, if I discuss how to break through ignorance, it's like trying to explain to you right now. You probably don't get it, and it's too boring. Nếu mà nói mà quý vị cái mắt cái đờ này, thầy cũng nản chí dễ sợ lắm. If you look at me the way you look right now, I don't feel like talking about this. Okay? All right. 法师就说基本上他之后才会解释。Nhưng đều trước sau từ từ tôi sẽ giảng sau này là có cái pháp để mà phá vô minh. Mà vô minh nó có nhiều cái uẩn khúc vậy. See, the ignorance has a lot of different aspects. Ignorance, it's a huge thing. And that's why you need to approach it in a way that will enable you to get to Buddhahood. Cái vô minh đó là cái mà nó rất đặc biệt, cần có cái pháp để mà đối trị nó. Phải cần có cái pháp đối trị vô minh thì quý vị mới thành Phật được. Okay? Okay. Tiếng nó tùng mà. Bố dùng nè hả? Bố dùng pha gì? 因为他听不懂。对，我知道。其实无明是很特别的法门。你需要有一点程度才可以懂。现在我解释你怎么样破你的无明，你没办法懂，所以我要等一点，等一些兴趣，好不好？Okay, any other questions? Finally, on this slide here, in Amitabha Sutra, we're talking about blessings. Để trở về lại cái vấn đề chính. Quý vị muốn tích tụ phước, thù thắng. If you want to accrue superior blessings, there's a way to accrue it. Có một cái phương pháp
để mà quý vị tích tụ cái phước thù thắng. OK。再来就是《金刚经》里面有讲说，你如果想要种这个就是很上福的话，OK， 有一个方法，有一个方法，很好的方法，có pháp rất là hay. OK，là thứ nhất á, OK, the one thing that you all have to should be no doubt in your mind. If you want to plant blessings, you have to give. Cái chuyện mà quý vị phải hiểu rõ ràng như vậy nè. Muốn có phước á, là phải bố thí. Okay. Get it straight to your mind. Nói cho rõ ràng như này. Muốn giàu á, là phải bố thí. 所以第一点就是你要布施。If you want to get rich, you have to give. Is that clear? Nghe rõ ràng không? You don't get rich by going out there and make money. Quý vị nghe rõ ràng, cái Phật giáo nó hơi khác đời một tí. Cái thế gian của quý vị muốn là giàu phải đi làm tiền, phải đi làm cày, làm bừa, làm ruộng. Ok, đi cày ruộng. Ok, đi làm việc để mà làm ra tiền. See, in the worldly model is you go to work like Jimmy goes to work every day, hoping he gets a promotion and get raises and some stock options, and the company goes public, then he makes a fortune, he retires. Okay? That's a worldly model. Buddhist model, we give. Okay? Cái Phật giáo là khác. Phật giáo khác. Cái thế gian pháp quý vị là quý vị đi làm tiền, đi cày ruộng, làm cày bừa để mà làm tiền để mà làm giàu. Bên Phật giáo làm giàu bằng cách bố thí. 所以你想要富有的话，你就是要布施，这就是佛教徒的。Okay, any objections? Ai không đồng ý không? 有人有反对吗？ Yes, Jimmy. I have a question. Yes. So if I give my son to the triple do I get blessing? I can you too. Oh my God. I don't know the answer to that. When I hear that, I shudder with great fear. I think when you have to give something valuable, not just something you throw away. Yeah, you don't give garbage. I mean, excuse me. Not something you don't want. You have to give something you cherish. Cái ông làm khó làm dễ tôi nghe ông hỏi là nếu bố thí như vậy thì nếu mà tôi cho con trai, cái thằng con nít hồi nãy đó, cái thằng tài trời đó, cho tam bảo vậy tôi có phước không? Có người khác là thích nhảy mà không phải cho một người, con có thể cho 2 đứa con trai luôn nữa. hai đứa phá sản của ổng đó. Xong người thứ ba nhảy vào nói là cho là phải cho cái gì mà có giá trị, chứ còn cho mà của mình không muốn là không có phước gì hết. 他的问题是说，如果他把他的儿子献给这个三宝的话，这样他是不是有很多福报？然后另外一个人就说，你要献给三宝，你应该是献给一些你想要，就是你非常珍爱的东西，而不是你不想要的东西。Yeah, it turns out, in order to practicing giving means that you give something that is useful, that is of benefit to the receiver. Nói cho rõ ràng, các vị nghe, okay? Nói cho rõ ràng như I make sure I want you to understand this clearly, okay? Do not, please, if you're not clear about this, please ask me again until you understand. Okay? Practicing giving means you give something that is beneficial to me.法师一再强调说，你们要修布施，是代表说你们要布施，让对方觉得是有获益的东西。
Tôi nói cho mình một cách rõ ràng để ngày hôm nay quý vị tới cái pháp này rất là quan trọng. Quý vị bố thí á, là bố thí cái này cho những cái gì mà có lợi cho cái người nhận đó. Có nghĩa là quý vị cho gì mà có lợi cho tôi á, tôi mới nhận được, mới gọi là bố thí. Cho mà tôi mà xài không được thì đừng có cho. Don't give me something I can't use. I resent it. Sao ba? She corrected me. She says, I don't believe you. Politely. The old women, they have the way of disagreeing with you without offending you. I disagree with you. She says, what you mean is that when you practice giving, you should give without hoping to get anything back in return. That's what giving is about. Bác nói rõ ràng hơn, bác đồng ý với tôi nữa. Nói là thiệt ra cái pháp bố thí là thầy giảng nó hơi lệch một tí. Thầy lo cái chừng lợi không à. Chứ thiệt ra cái pháp bố thí là mình cho mà mình không có mong cầu gì lợi gì trong cái việc cho của mình mới gọi là bố thí. I have to agree a little bit with that. I still feel that it has to be useful. Tôi đồng ý với bác, tôi vẫn chú trọng nhấn mạnh cái chuyện có lợi mới cho. Lợi cho thầy. Okay, any other question? Okay, now so if you want blessings, you have to give. Bây giờ trở lại cái vấn đề chính. Quý vị muốn có phước, thì phải bố thí. Nếu muốn bố thí, như bác nói, nó giống như vậy. And actually it's along the same line she's talking about. Actually a little bit further, a little bit more advanced. Nó giống như bác nói. Mình bố thí. Nhưng cái tâm mình không qua bố thí. Cái chữ này lúc mà phải giảng kinh Cang thôi, từ trong kinh Cang tôi đọc hòa tiếng vậy. When I first read this thing about the Amitabha Sutra, it bothered me for several years. You can give to the mind that dwells nowhere. So what is the mind that dwells nowhere? Từ cái thắc mắc thứ hai là mình xin cái tâm mà bố thí, mà cái tâm bố thí nó không trụ chỗ nào. Tôi trải đầu cả 7-8 năm trời, tâm không trụ chỗ nào nghĩa là gì? Before you get lost again. Okay, never mind. Mình bố thí mà cái tâm mình đó không có gì bố thí ở trong đó. Bố thí một cách rất tự nhiên. Tại vì quý vị biết không, khi quý vị bố thí á, như cô Hiền Nhã, cô bố thí là thầy biết không, con giúp thầy sửa cái bài tiếng Việt, tại tiếng Việt của thầy nó loạn xà ngầu hết á. Thầy thấy không, con bố thí cho thầy, bố thí cho tôi. I'll give an example. The nun here, she corrects my Vietnamese. She said, the master's Vietnamese is horrible. His grammar is just all over. Chinese as well, or English as well, anyway. And so she says, therefore, I'm practicing giving. I'm giving Dharma now. Okay, I'm giving Dharma to the temple. And I said, that's not giving.
You get it, or you still lost? Thành lúc mình cái gì cho, đừng coi là mình cho. When you give, don't think you're giving. That's the one that. Yeah. That's right. That's right. That's right. That's right. Something along that line. You don't know what you're talking about, but I know what you're talking about. But I know what you're talking about. Yeah, I know what you're talking about. I realize you don't know what you're talking about. Hải về mấy dụ nhưng mà lì vu được. I think hers not working. It's no more pairing. It's not. Very good. Okay. So what happened is this, the same concept here. This is a very important concept. Cái này nó quan trọng tại vì I know you cannot do it. Hiện bây giờ quý vị làm chưa được, đúng không? Làm sao mình cho mà không thấy cho, làm sao có chuyện how is it possible? How can you possibly say that you give and yet you don't feel you giving? Then you might as well not give. Tại vì nếu như quý vị nói tôi bố thí mà tôi coi là không coi là bố thí thì mình không bố thí nó cũng như vậy thôi. Right? You could argue that since I give and I don't feel I'm giving, therefore if I don't give, it's the same as I'm giving. So words. Yes. Is it linked to the chấp? If you get detached. Precisely. Yeah, precisely. Yeah. Yeah. It means that you give. Cái này quan trọng. This is a very important concept. When you give, okay, it means that you simply give and it's forgotten. You don't think about it. You're done. Don't sit there and say, oh, I just give $50 to the temple. I know lunch is $5, but I give $50. That's how generous I am. And the master said, yeah, thank you. Thank you. This master is so grateful. Tập như vậy, mình chỉ cho thôi, xong mình quên. Chứ đừng có cho, xong bỏ thùng xương 50 đồng, xong rồi nói về khen với chồng, về khoe với chồng, anh biết em tới em cho 50 đồng luôn. Mà thường tới chùa ta ăn trưa ta cho 5 đồng, em cho 50 đồng luôn. Anh thấy vợ của anh nó như đó rộng rãi, rộng lượng như vậy đó. Rồi rất là thầy, rồi anh có biết không, thầy ông mở ra ông thấy 50, ông thấy mừng tít, là mắt tít xuống. Ngày nay em làm ông thầy sướng dễ sợ lắm. Cho là xong, mình không nghĩ tới nó nữa. So what happened? You practice. This is how you practice it, Randy. You give me a check. You don't think about it. You don't go how to say when it's going to clear. That kind of thing. You should give and give. Mình chỉ cho thôi. Cho xong mình quên. Okay? 所以法师说，当你在布施的时候，你布施了以后，你就不会去记得，你不会想说，哦，我写了一张 check 这么多钱，然后什么时候他才会 cash 啊，或者是什么？所以当你给了以后，你就忘记这件事情，你就
不再 And then take a step further, nói cho rõ hơn cái việc tí nữa. And then you see me coming with my happy face. And quý vị thấy rồi, cho giảng thêm cái việc cho rõ ràng. Quý vị thấy cái mặt tôi tươi, sung sướng dễ sợ. Tôi nói, chà, cảm ơn thí chủ. I say, thank you so much. He say, no, it wasn't me. Quý vị đừng tới nói, đâu phải của con đâu. Không phải, it wasn't me. Quên luôn. Mình coi là bởi vậy Phật giáo nói mới tức cười lắm. Ý nghĩa là vậy là cho mà coi như không cho. Okay? That's what it means by in Buddhism. They say we give and yet we don't give. That's exactly the meaning. It's as if we never gave. And it's not easy to do. It's not easy at all. Because this is your hard-earned money here. Cái này rất khó làm, tại cái này là cái công, cái xương máu của quý vị nghe. Bòn từng đồng mỗi ngày để mà có tiền. Bây giờ phải tới cúng chùa một cái là xót xa dễ sợ lắm. Đó, ai cũng hiểu cái tâm trạng đó hết đó. And it doesn't stop there. Cái này khổ lắm, phải riêng ở đó đâu. Trong cái phương diện tôi cũng vậy. Then it becomes the balls in my court. Bây giờ tới phiên tôi nhận cái này. Okay? I was so happy. Okay? Nhận được tiền mừng dễ sợ lắm. Okay? Xong một cái rồi á, mình coi như mình không nhận gì hết. Mình nhìn người cho đi chỗ khác. I'm kidding. No, I don't dare do that. Okay. It's wonderful. When we talk about the Amitabha Sutra, we explain more about this. Chừng nào giảng đến Kinh Kim Cang mình sẽ nói về cái phần pháp này hơn. Okay, it's a wonderful, wonderful Dharma. Okay, any questions before we end it here? Có ai có thắc mắc gì không? Mình ngừng lại ở đây. Okay, it's a lot deeper today, and again, my excuse is that we're talking about we are celebrating one yin's enlightenment. So I thought we go a little bit deeper than normal, just for the heck of it. And next time we talk about love. Oh. Okay, ngày nó hơi sâu một tí, nói cái vị trồng duyên, cái vị chơi, trồng cái duyên để cái vị sau này sẽ sau này có cái chủng tử để mà thành thục, để mà hiểu được mấy cái khái niệm tu hành nó rất quan trọng. Có những cái này nó là cái con đường đi đến giác ngộ đó. So basically, I gave you a roadmap to enlightenment today. Okay? Yes. Next week, what time are you guys leaving for 9:00. Saturday? Friday night. Okay, so nothing on Saturday. Yeah, Saturday we'll be in San Jose. I'm glad you brought it up because I forgot to mention it on yesterday. We won't be here. We'll be in San Jose. We come back around 5, and then on Sunday we'll be here as normal. Thank you for asking. Tuần sau, thứ Bảy chúng tôi sẽ ở chùa An Lạc ở San Jose. Rồi Chủ nhật sẽ tiếp tục giảng ở đây. Thành chúng tôi đi tối thứ Sáu, chiều thứ Bảy về. And those of you who are going with us, make sure you tell the people because some of them are taking some time off on Saturday and they come back on Sunday. They can stay at the temple overnight on Saturday night if they want to. Rồi những cái người mà đi chung đi San Jose tối thứ Bảy về, nó có thể trễ, họ muốn sáng nhiệt tới để tu tiếp thì họ ở lại chùa, không cần về nhà làm cái gì. Okay. I'm talking about the women. The men have to go home. We have no space for men. Sorry. Đàn bà ở lại được, đàn ông ở không được. Okay, không có chỗ cho đàn ông. 所以下个星期六是去 San Jose， 是 What time are we leaving? 9:00。9点，晚上9点离开，然后到第二天的5点回来。Or the program ends at 5 there. Yeah, and then 就是在那边会结束是5点，然后大概到，然后从那边5点出发再回来这样子。然后星期天是早场，还是在这里？对。
So far we have 2 cars or 2 vans, something. We're like coming back Saturday night. Yes. Yeah. We'll be here Saturday. Coming back 星期六晚上回来，然后星期天还是在这边照常。对。Right. So Sunday is normal schedule. Saturday we will be in San Jose. Okay. Thành thứ Bảy là ở San Jose. Chủ nhật sẽ trở lại đây như thường lệ. Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Then we do the transference and then we wrap it up.